Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 35, trong lúc đội Việt kết hợp cùng ngoại viện tiến hành phong ấn hỏa mãng, thì đột nhiên đám người của Hắc Giáp Vực xuất hiện. Chứng kiến chuyện này, Tiêu Viêm cũng cảm thấy bực tức vô cùng. Còn Hàm Phong nhìn về phía Tô Thiên trưởng lão, hắn ta liền cất giọng nói: Ha ha, thật không tưởng tượng được đội Việt còn che giấu dị hỏa cỡ này. Tô Thiên đại trưởng lão, ngài giấu thật là kỹ. Nghe thấy vậy, Tô Thiên cùng hơn chục vị trưởng lão của Già Nam học viện cũng đồng thời quay lại và xếp thành trận hình đối diện với đám người kia. Sau đó một cuộc khẩu chiến giữa hai bên cũng liền xảy ra. Còn Tiêu Viêm ở phía dưới cảm nhận được dao động tới từ Dược lão, nhìn Hàm Phong đang phiêu phù giữa không trung, anh ấy nắm chặt tay, sau đó ngước nhìn lên không trung, gằn giọng nói: Lão sư, người yên tâm đi, chuyện thanh lý môn hồn này cứ giao cho ta làm. Còn đám người kia sau một hồi võ mồm, hai bên cũng liền động thủ. Nương theo hai cánh khẽ động, tất cả mọi người như tia chớp liền lao thẳng về phía đối phương. Trong không trung, một tràng hỗn chiến cũng liền bắt đầu. Lúc này đây, từ trên người Hổ Kiền trưởng lão, những sợi dây khổng lồ xuất hiện. Sau đó, nó liền đánh thẳng về phía Hàn Phong, khiến tên kia phải liên tục tránh né. Tuy nhiên rất nhanh, hắn ta cũng đã phản công lại. Cuộc chiến giữa hai đấu hoàng đỉnh phong quả là mãn nhãn. Thế nhưng, ở gần đó, cuộc chiến còn kinh người hơn. Trong không trung, thân ảnh của Kim Ngân Nhị lão cùng với Tô Thiên trưởng lão cũng liên tục va chạm. Chiến đấu ở cấp bậc đấu tông, tốc độ của họ thật sự quá kinh người, cho dù là mắt thường cũng rất khó để nhìn thấy. Và cũng bởi vì sự mạnh mẽ này, sau đó trong một đòn va chạm gần với mặt đất, hai người họ liền khiến nơi đây rung động kịch liệt. Cũng vì vậy, Tiêu Viêm đang ẩn nấp ở phía dưới rất nhanh đã phải lao ra bên ngoài tránh khỏi uy áp của hai người kia. Ở phía xa, sau khi Tiêu Viêm xuất hiện, Phạm Lao đột nhiên quay người lại. Hắn nhận ra đây chính là người lấy mạng con trai mình. Bởi vậy, ngay lập tức khi Tiêu Viêm định bỏ chạy thì công kích của hắn ta đã lao tới chặn lại đường lui của nam nhân kia. Sau đó, Phạm Lao gầm lên quát lớn, nương theo đó, thân ảnh của hắn ta cũng ngay lập tức lao tới công kích Tiêu Viêm. Và đối diện với nguy hiểm, Tiêu Viêm cũng ngay lập tức vận toàn bộ đấu khí trong cơ thể mình. Sau đó, anh ấy liền thi triển Tam Thiên Lôi Động, tránh né thành công đạo công kích đang lao tới. Tuy nhiên, tên kia vẫn chưa buông tha. Ngay khi Tiêu Viêm tránh né thành công thì Phạm Lao lại một lần nữa lao tới. Ở phía dưới, chứng kiến chuyện này, mọi người cũng không ngờ Tiêu Viêm trong lúc học viện nguy cấp lại chủ động ra tay cứu giúp. Còn Tiêu Viêm, sau một hồi bị tên kia truy đuổi, với tốc độ của mình, anh ấy vẫn không thể chạy thoát. Bởi vậy, anh ấy liền bị huyết sắc của Phạm Lao bao phủ lấy cơ thể mình. Còn Phạm Lao nhìn Tiêu Viêm đang bị bao phủ với trói buộc, hắn ta gầm lên quát: Tiểu tạp chủng, đền mạng cho con trai ta! Nương theo âm thanh chấm dứt, trong không trung, thanh huyết mâu sắc nhỏ của hắn ta cũng liền phá không, lao thẳng về phía Tiêu Viêm. Lúc này đây, khi huyết mâu sắc nhọn đang lao tới, Tiêu Viêm đang bị bao vây bởi huyết sắc, cũng giật mình quay người lại. Dưới một kích chí mạng của tên kia, Tiêu Viêm đang định hành động thì đột nhiên, ở phía xa, một âm thanh non nớt vang lên. Theo sau đó, ba đạo công kích cũng liền phóng ra, đánh văng đi cây huyết mâu ở trước mặt Tiêu Viêm. Chứng kiến chuyện này, Tiêu Viêm cũng vô cùng bất ngờ, càng đặc biệt hơn sau khi biết lý do ba người kia giúp mình, anh ấy lại càng ngạc nhiên hơn. Tuy vậy, chuyện đã đến nước này, chỉ có thể dốc toàn lực mà thôi. Cuối cùng, nói với ba người kia câu kéo cho mình một đoạn thời gian để hồi phục, Tiêu Viêm sau đó cũng liền đi xuống phía dưới. Còn Tử Nghiêm và Lâm Tu Nhai cùng với Liễu Kình, ngay khi Tiêu Viêm rời đi, ba người họ cũng liền vận toàn lực để chiến đấu với tên kia. Trong không trung, liên tiếp những đòn công kích mạnh nhất của họ cũng liền nối đuôi nhau lao tới người Phạm Lao. Đón nhận nó, tên kia cũng liền biến sắc, không ngờ cái đám gia hỏa mới tiến nửa bước vào đấu vương, không ngờ lại mạnh như vậy. Cũng bởi chuyện này, Phạm Lao đã trở nên cuồng bạo hơn, ngay lập tức một đòn công kích cực mạnh cũng liền đánh ra. Còn ba người kia, sau đòn công kích toàn lực kia, họ cũng đã kiệt sức, bởi vậy trước công kích của Phạm Lao đang phóng tới, họ cũng không thể làm gì. Tuy vậy, đúng vào khoảnh khắc đó, một tiếng sấm trên bầu trời vang lên, sau đó Tiêu Viêm như tia chớp xuất hiện, liền đánh bay đi đạo công kích đang lao tới người Tử Nghiên. Và tiếp theo đây, cuộc chiến giữa Tiêu Viêm và Phạm Lao thật sự mới bắt đầu. Đến đây thì hết tập 35/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.